Chào các bạn. Chào các bạn. Cảm ơn các bạn đã đến với kênh Slow Vietnamese. Và hôm nay một lần nữa mình cũng có chồng mình giúp mình làm video này. Mà thật ra lý do mà mình làm video này là vì chồng mình thường cảm thấy khi mà chồng mình nghe một số cái từ chỉ âm thanh trong tiếng Việt đó thì chồng mình thấy nó rất là dễ thương hay là buồn cười, đúng không? Đó, vì thế nên mình đã nghĩ ra là mình sẽ làm một cái video nói về các từ chỉ âm thanh. Đó, thì không có nhiều từ vựng hay để mọi người học đâu, nhưng mà cho vui thôi. Vậy nhá, bắt đầu thôi. Bắt đầu đi. Từ đầu tiên, xào xạc. Xào xạc. Xào xạc. Xào xạc, xào xạc. Đây là một loại tàu. Tàu á? Tàu. Chu chu. Chu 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 chu. Xào xạc, xào xạc, xào xạc, xào xạc. Không phải xào xạc. Không. Tàu thì phải là xình xịch chứ. Xình xịch, xào xạc giống nhau. Xình xịch. Còn xào xạc nó giống như là cái tiếng lá, cái tiếng gió, khi mà gió nó thổi vào cây và có nhiều lá, hiểu và không? lá làm âm làm thanh. Tiếng. Làm... xào xạc. Wow. Giống hôm qua mình đi bộ qua cái chỗ. Ok. Khi đi gần cái gì ạ? Cây tre. Cây tre hay cây lúa, cây lúa. Cái lúa thì không có xào xạc nhiều, cái tre thì xào xạc nhiều hơn. Ok, xào xạc. Ok. Rồi, tiếp theo nhá. Sai một rồi. Mà thôi chắc là không đếm đâu. Tiếp theo. Rào rào. Rào rào. Rào rào. Rào rào. Rào rào. Rào. Rào, ok. Rào, rào, rào. Đây là một loại động vật, đúng chưa? Động vật thì nói bao nhiêu mới lên được? Rào, giống như một loài hổ hay rào. Không? Không, con hổ là nó wow chứ, wow. Không biết, rào. Sao Rào không? rào là tiếng mưa khi mà mưa lớn đó, đúng không? Khi mà trời đang nắng xong rồi mưa to thế này là mình nghe thì rào. Đặc biệt là không. Đó, ví dụ như mưa mà ở trên cái mái nhà ấy, nó rào. Không đồng ý. Ok. Tiếp theo này, đợi tí nhá. Tí tách. Tí tách. Tí tách. Đây là một đồng hồ. Tí tách. Không, đồng hồ là tích tắc. Tí tách. Này, em nói nhé. Đây là phải gì? Tí tách. Phải... Chắc là không biết đâu, có cần gợi ý không? Không biết. Gợi ý? Không biết. Không biết à? Không biết. Không cần gợi ý. Không muốn đoán. Đồng hồ. Tí tách giống như là cái tiếng mưa nhỏ mà nó rơi xuống nước đó. Tiếng giọt nước. Bao nhiêu từ bao nhiêu từ tiếng Việt có nói về mưa? Nhưng cái này chắc là ý vì nhiều không hẳn là mưa, nhưng từ. mà giống như kiểu cái tiếng nước nó chảy xuống ấy thì nó tí tách. Ok. Tí tách. Ví dụ như mình không đóng cái vòi nước. Ok, hiểu rồi. Ok. Được không? Đồng ý không? Thì cái từ tiếp theo là cái từ tích tắc của đồng hồ thì anh nói ok, rồi đấy. tích tắc. Đúng không? Rồi, tiếp theo này. Xèo. Đây là... Cái này là phải đoán được nhá. Chắc là biết rồi. Xèo. Đây là khi nói về khi nói về thức ăn. Đúng chưa? Đúng, thức ăn gì nữa? Một loài xèo. Là chắc là rêu. Cái rêu. Xèo. Không, xèo mà. Trời ơi, thế có biết bánh xèo không? Có biết bánh xèo. Thế biết tại sao người ta gọi nó là bánh xèo không? Ok. Bây giờ không nói. Vì khi rán thì có nhiều dầu và dầu. Đúng rồi. Sizzling. Xèo. Chính xác. Thế nên người ta gọi là bánh xèo đấy. Là cái tiếng xèo đó đấy. Ok, bây giờ hiểu. Hoặc là khi mình xào mà cái dầu nó sôi thì cũng là tiếng xèo. Ok. Hay thế. Hay mà. Thôi tiếp theo này. Vèo.
Vèo vèo. Ừ. Không biết. Đoán đi. Vèo vèo. Vèo vèo. Cái này nói một số lần rồi đấy. Vèo vèo. Vèo vèo. Ok, đây là một loại gió. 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 Đúng. Đó. Vèo vèo. Đây là khi một gió mạnh. Đúng chưa? Khi là cây là vèo vèo. Gần đúng, nhưng mà không phải cái cây, mà là khi người ta đi xe ấy, phóng xe vèo vèo, có nghĩa là đi xe máy rất nhanh. À, ok. Vèo, Vèo vèo. vèo. À, ok. Đúng không? Ví dụ như mẹ hay nói đi vèo vèo đi còn gì. Đi vèo vèo có nghĩa là đi rất nhanh. Mẹ nói là đi chậm chậm thôi. Đi chậm chậm, không đi vèo vèo. Đừng có phóng vèo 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 đấy. Vèo vèo. Vèo vèo. Ok. Giống mấy đứa trẻ trâu. Rồi, tiếp theo này. Cọt kẹt. Cọt kẹt. Cót. Cọt kẹt. Cót kẹt. Cót kẹt. Cót kẹt. Cọt kẹt. Cọt kẹt. Không biết, nhưng mà khi anh nhớ từ này hơi nghe như phim cái gì? Phim kinh gì á? phim kinh dị. Thật ra đúng đấy, đúng đấy. Thế à? Nhưng có nghĩa là trong phim kinh dị người ta dùng nhiều cái này, nhưng anh đoán được nó là cái gì không? Cọt kẹt. Cọt kẹt. Một gì đi bỏ cọt kẹt. Không? Sai hết rồi. Anh nói là anh có cái tai hay lắm mà, anh hiểu âm thanh giỏi lắm mà. Cọt kẹt là cái tiếng như là mở cửa ấy, mở cửa nhẹ nhẹ ấy. Cọt kẹt cái tiếng cửa gỗ ấy, hoặc là cái tiếng bàn hay là cái tiếng ghế ấy, mà nó di chuyển một tí thì là cọt kẹt. Cọt kẹt. Cái ghế này Giống như thế này á? kiểu như thế nhưng mà nó nhẹ hơn một tí. Đấy thì nó là cọt kẹt. Cọt kẹt, ok. Hiểu không? Hiểu. Thì giống không? Cũng giống mà. Đúng Giống. không? Khi mà mình đi vào cái nhà nào đấy mà tự nhiên gió mở cái cửa nhẹ nhẹ ra một tí, cọt kẹt. Đúng không? Không. Thì nó là tiếng gì? Nhưng mà gì? vì nghĩ đây là một gì nhỏ, một động vật nhỏ là cọt kẹt. Động vật Giống nào như- mà nói được cọt kẹt? Không biết. Đây là một cảm giác của anh thôi. Thôi bây giờ tiếp theo này. Thế theo đi. Duỳnh. Nói đi, nói lại. Duỳnh. Duỳnh. Đây là khi đi cái gì á? Khi đi xe máy á? Không xe máy, đi xe đạp. Và có một là dinh. Đấy là dinh á? Không, cái chuông xe đạp, cái còi Chuông xe xe đạp đạp. thì là gì nhỉ? Tinh. Ok. Nhưng mà cái này duỳnh cơ. Duỳnh. Cái này các mẹ hay nói lắm. Mẹ của Ngày trước mẹ hay nói lắm. Duỳnh. Mẹ nói lắm. Bọn mày làm cái gì mà cứ duỳnh ở trên đấy hả? Có nghĩa là khi Không. như này không? Không. Là khi ví dụ như hai con mèo của mình nó mà chạy đuổi nhau ấy, xong rồi nó làm vỡ đồ hay là nó cứ duỳnh. Đấy, hiểu không? Đi nhảy giống như vèo. Có nghĩa là nó chạy xong rồi nó làm đổ mấy thứ, hay là nó chạy nhanh mà có nhiều tiếng như thế này. Đó thì là duỳnh rồi làm giống lần trước con mèo nó nhảy lên cái bàn xong rồi dập luôn cái bàn ấy. Cái tiếng nhiều thứ nó đổ xuống. Ok, nhiều tôi thôi. Ok. Đó, duỳnh. Hiểu không? Hiểu rồi. Khi một cái gì? Cái này là ly. Cái cốc Cái này đi đây là cái gì? cái đấy thì mình nói là gì nhỉ? Xoảng. Đúng không? Xoảng mà. Khi cái tiếng không nghe như xoảng. Có, bây giờ ví dụ anh làm cái cốc đúng không? Thì nó là xoảng. Đó. Ok. Rồi, thế ví dụ như hoặc là ví dụ như khi mà anh chạy nhanh, anh chạy đuổi mèo đúng không? Anh ở trên tầng 2 và em ở tầng 1 thì em sẽ nói làm gì mà duỳnh ở trên đấy, giống như là tiếng chạy này. Ok. Hiểu chưa? Hiểu rồi. Đồng ý không? Không. Đấy,
Con kẹt đấy. Cốt kẹt. Cái này thì là tiếng của một con vật. Thì thật ra mình không muốn làm âm thanh của động vật vì nó có thể. Nhưng mà thôi, cái này nghe nó cũng cute dễ thương. Nói đi. Chít chít. Chít chít. Đây là con chuột. Đúng rồi, chính xác. Ui, mà ai mới đoán được một từ con chuột đúng không? Chít Chít chít. Rồi, tiếp theo. Cái này có lẽ là anh không biết đâu. Nhưng mà rè rè. Rè rè. Rè rè. Rè rè. Rè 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 rè. Đây là cũng động vật, đúng chưa? Không. Rè rè. Mình dùng cái từ này nhiều lắm. Giống như cái điện thoại này này. Có như lúc mình gọi này. Khi một vibration á. Rè rè. Không. Cái này là giống như là nói về loa. Cái loa, cái speaker ấy. Cái loa mà mình nghe không tốt ấy thì nó cứ rè rè rè. Có nghĩa là khi không nghe được. Không nghe được, giống như kiểu là cái âm thanh của máy móc ấy. Nghe không rõ ấy thì nó rè rè. Thì mình hay nói là ui loa rè thế, không nghe thấy gì. Hiểu không? Khi em nói với mẹ, với anh trai của em nói là rè rè không đúng nghe. rồi, rè rè không nghe thấy gì. Có nghĩa là không có tín hiệu tốt. Hiểu. Rồi, thôi một vài từ nữa thôi nhá. Ok, cái từ này cũng hay này. Ưng ực. Ưng ực. Ưng ức. Ưng ực. Ưng ức. Wow. Ưng ực. Ưng ức. Đây là giống như một loài con ép. Con ếch á. Ưng ức. Không biết. Chắc chắn là bây giờ không có động vật nữa. Ok. Khi uống nước à? Đúng rồi. Khi làm thế. Giống không? Giống đấy, ưng ức. Ok. Giống không? Ok, có nghĩa là giống. Ưng ức hoặc là ực cũng được. Là cái tiếng mình uống nước nhá. Sụt xịt. Sụt xịt. Sụt xịt. Cái này giống familiar. Sụt xịt. Khi Quên nhà. Khi lâu không. Lau nhà. Không lâu nhưng mà về nhà. Like broom. Quét nhà. Quét nhà. Quét nhà mà sụt xịt. Sụt xịt. Rồi anh à, chả giống một tí nào luôn ấy. Quét nhà thì là quét là quét thôi, làm gì có tiếng gì đâu. Không biết nhưng mà có. Sụt xịt. Không giống như khi mà mình bị chảy nước mũi thì mình nói là sụt xịt đấy, thấy không? Sụt xịt à? Không giống. Sụt xịt mà. Không. Làm lại đi. Giống mà. Ok, tiếp tục đi. Thôi tiếp theo nhá, để xem còn mấy từ nữa nào. Cái từ này chắc là anh thích lắm đây. Nhóp nhép. Nhóp nhép. Anh nhỏ em nói này, nhóp nhép. Nhóp nhép. Đây là khi một người đi bộ và có nhiều nước và nhóp nhép và nước là nhóp nhép. Thật ra cái đấy thì mọi người sẽ nói là bì bõm. Ok. Nhưng mà nhóp nhép. Khi ăn gì? Đúng rồi, chính xác, đúng không? Khi con mèo liêu. Nhóp nhép, tóc tép. Đó. Khi con mèo là nhóp nhép hoặc là tóc tép. Tóc tép à? Giống không? Đúng rồi. Ok, đợi tí nhá. Ao. Thôi cũng lại về nước đấy. Ao. Ao. Là ao chi ao. Thôi được rồi, tiếng mưa. Ào cũng là khi mà mưa to. Mưa ào.
Đúng không? Nhiều. Tại sao ở Việt Nam có nhiều thứ về mưa? Mưa rào này, có mưa rào này, mưa phùn là mưa nhỏ nhỏ này, rồi mưa gì nữa, mưa bóng mây này. Ui, nói chung là có nhiều mưa lắm. Thôi, Bạn ơi, nếu bạn bè nhé xem phim Forrest Gump ở phim này Forrest Gump khi ở Việt Nam nói ở Việt Nam có nhiều loại mưa, mà mưa đi thẳng, mưa đi horizontal, mưa đi cái này Đi chéo, vì bây giờ anh hiểu, bây giờ mình hiểu tại sao nói như thế, vì đúng là ở Việt Nam có nhiều loại mưa. mà. Ừ. Ok, thôi được rồi, đợi tí nhá. Thôi cái này là 2 từ nữa thôi nhá. Cái từ này thì nó cũng không hẳn là âm thanh đâu. Vi vu. Vi vu. Cái này nó giống như là động từ hơn. Có nghĩa là gì? Nó giống như động từ, verb. Ok. Vi vu giống như là khi mình đi xe máy, mình đi nhiều nơi. Vi vu. Khi đi Không, khi là đi lấy xe xe máy giống thôi. như chế trâu. Không. Vi vu, cái từ này tại vì nó không liên quan đến âm thanh, nhưng ý của em là cái từ này nó hay nên em muốn chỉ cho anh. Vi vu có nghĩa là đi xe máy, đi đến mọi nơi mình thích. Là vi vu. Đi vi vu đúng chưa? Vi vu. Có nghĩa là có Vi vu, đúng rồi. có được nói đi vi vu. Đi vi vu được. Đi vi vu. Đi vi vu. Ví dụ nếu bạn của là vi anh vu thôi. đến Việt Nam và anh muốn đi vi vu bạn. Đi vi vu với bạn, đúng Đi rồi. vi vu với bạn. Ok. Ok, rồi. Sập sình. Sập sình, mọi người đoán được là gì không? Sập sình. Sập sình. Đây là một gì có nghĩa là khi một người có một quần áo rất xa xỉ và like ching, sập sình. Khi một người giàu chắc là có giàu có nhiều tiền và like sập sình, đúng chưa? Không giống tí nào luôn ấy. Không biết. Sập sình, anh nghe nhạc nhiều mà. Cái nhạc beat đi. Sập sình, tiếng nhạc. Tiếng nhạc. Này, tiếng nhạc nào? Tiếng nhạc như là tiếng nhạc lo-fi này, hay là nhạc hip hop này, hoặc là nhạc house này, nó cứ sập sình. Có nghĩa là đây là một loại từ chỉ âm thanh của nhạc. Trọng một cái gì ạ? It's part of the drum, right? Không. Đây chỉ là đấy. It's part of the drum. Yeah. Nhưng mà người Việt thì mình nói là mình nói là tiếng nhạc sập sình có nghĩa là cái tiếng nhạc lớn thôi. Tiếng nhạc lớn, tiếng nhạc to ấy. Tiếng nhạc sập sình, ví dụ như có nhiều ngày mình ngồi ở đây, mình làm việc và mình nghe thấy karaoke sập sình ở bên kia kìa, thì mình nói là sập sình, chỉ là tiếng nhạc thôi, thì mình nói là sập sình, hiểu không? Không hiểu nhưng mà ok được. Sập sình nhưng mà nó giống như cái tiếng trống mà anh nói đấy, đúng không? Nhưng mà tại sao nói nhạc lớn? Tiếng nhạc lớn có nghĩa là tiếng nhạc to. Nghĩa là rất ồn ào. Có thể ồn ào nhưng mà chỉ là mình nghe thấy cái tiếng nhạc thôi. Hoặc cũng có thể nó giống như kiểu lo-fi, sập sình. Lo-fi không ồn ào, lo-fi rất nhỏ và rất yên tâm. Hoặc yên tĩnh nhá. Hoặc là nhạc house thì nó cũng sập sình mà, đúng không? Giống như này á? Kiểu thế. Ok. Nhưng mà không phải là lo-fi. Ok. Ai mà biết, mình là một cái người ít khi nghe nhạc. Mọi người thông cảm nhé. Thôi tóm lại là cảm ơn mọi người đã xem video này, và mình hy vọng là mọi người có lẽ khoảng 10 phút giải trí, 10 phút entertain nhỉ? Ok. Nếu bạn biết cái gì từ chỉ âm thanh khác, viết ở comment nhé. Ok, cảm ơn các bạn đã xem video này và tạm biệt. Bye bye.